đang tìm một cái bánh xe không cái bật lửa và một thanh sắt sáo này để cho cái bánh xe nó vô cái trục 6 ly.
Sau khi mình chạy bông thì mình sẽ đo lại cái cốt này nó lớn bao nhiêu nha các bạn. Mình dùng thước banh me nè để đo cho chính xác. Đây. Cái này là đúng khoảng 8 cái cốt này, cốt 8 ly nha các bạn. Đây. 8 ly hơi non chút. Rồi. Cái chỗ mình mới vừa quay nè. Đây. Nó được là 1/2. Đây các bạn. Đây. Chỗ mà mình quay, bạn quay 4-5 vòng thì nó sẽ dài hơn chút. Đây, cái này là 1/2. Như vậy là chắc chắn là bỏ bạc đạn vô nó sẽ rất là bóp nha. Dụng cụ để mà làm cho cái cốt nó lớn ra như thế này để giúp cho các bạn đóng bạc đạn cho quạt máy hoặc là đóng rotor cho nó khít với cốt. Thì mình xin kết thúc video tại đây. Hy vọng video này sẽ đem lại những ích lợi cho các bạn. Nếu các bạn cảm thấy hay bổ ích, xin vui lòng một like và chia sẻ video này cho nhiều người cùng biết. Đồng thời đăng ký kênh và nhấn chuông để các bạn không bỏ lỡ những video sau. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.